Đây là một chiếc video nói giọng Huế. Hai mọi người, thì đây là một cái video đầu tiên mình có mặt ở cái kênh YouTube này của mình. Thì như mọi người cũng đã thấy ở trên tiêu đề đúng không? Thì ngày hôm nay mình sẽ làm một cái video về chủ đề là mình đi hiện tóc. Và mình sẽ thử cắt tóc ngắn này lần đầu tiên trong đời để dành tặng cho bệnh nhân ung thư. Và mình sẽ nói qua một chút thì tại sao mình lại muốn đi hiện tóc. Thì trước đây thì cái việc đi hiện tóc không phải là một cái việc quá xa lạ với mình, tại vì mình cũng có biết một số tổ chức để hiện tóc tại Việt Nam cũng như là ở nước ngoài. Nhưng mà lúc đó thì tóc mình cũng chưa đủ dài và mình cũng chưa đủ dũng cảm để cắt mái tóc phăng, mái tóc đi để mà tóc cho bệnh nhân ung thư. Thì gần đây nhất thì vào tháng 7 thì mình có lướt Facebook và thấy tình cờ thôi, mình có thấy một cái bài đăng của một người quen thì về việc cô bé đó đã cắt mái tóc nuôi rất là nhiều năm để đi hiện tóc cho bệnh nhân ung thư. Và mình cảm thấy cái việc đó cực kỳ ý nghĩa. Mình cũng muốn đi hiện tóc cho người khác khi mà tóc mình cũng khá là dài rồi. Thì mình quyết định là mình sẽ nuôi thêm 3 tháng nữa để mà mình cắt tóc sẽ được nhiều hơn, cũng như là khi nếu cắt tóc bị phéo ấy, thì nó cũng sẽ mau dài hơn. Thì ngày hôm nay đã là một ngày của tháng 10. Nếu mà chưa biết thì tháng 10 là tháng nhận thức về ung thư vú. Vì vậy thì mạng lưới ung thư Việt Nam nên mình sẽ quyết định hiện tóc đã tổ chức một chiến dịch là tích tóc để các bạn có thể quyên góp tóc để làm tóc giả cho bệnh nhân ung thư. Thì mình sẽ nói một chút về nơi mà mình sẽ quyết định hiện tóc, đó là mạng lưới ung thư vú Việt Nam. Đây là một tổ chức hỗ trợ cho bệnh nhân ung thư ở Việt Nam. Và cái dự án này đã tổ chức một thư viện tóc. Cái thư viện tóc này được thành lập ra nhằm hỗ trợ tinh thần cho những cái bệnh nhân ung thư vú và đặc biệt là phụ nữ. Thì như các bạn đã biết thì bệnh nhân ung thư nếu trong thời gian chữa trị hoặc là sau thời gian chữa trị thì tóc của họ sẽ rụng đi. Và mái tóc là cái niềm tự hào và sự nữ tính của một số phụ nữ. Vì thế khi mà tóc rụng đi thì họ sẽ rất là buồn, đúng không? Vì thế cái dự án này sẽ tích các tóc của các bạn lại, sau đó làm thành những bộ tóc giả và gửi đến cho những bệnh nhân ung thư. Thì điều đó sẽ giúp họ mang lại sự tự tin này, can đảm, cũng như là họ sẽ dũng cảm hơn trên con đường chiến thắng bệnh tật. Thì vì thế thì mình đã quyết định là sẽ làm một điều gì đó có ý nghĩa trong năm nay, đó là hiện tóc cho bệnh nhân ung thư. Thì mình sẽ nói qua một số tiêu chuẩn cơ bản mà các bạn có thể chuẩn bị trước hoặc có thể tìm hiểu khi mà có dự định hiện tóc hoặc là sẽ đi hiện tóc vào tháng 10 này. Thì tiêu chuẩn đầu tiên đó là nếu tóc bạn là tóc tự nhiên thì tối thiểu các bạn phải hiện tóc trên 25cm. Còn nếu tóc bạn đã là trải qua hóa chất như là uốn này, dụi, nhuộm thì các bạn phải hiến tối thiểu là 30cm tóc trở lên. Và đặc biệt BCNV rất là khuyến khích các bạn quyên tặng tóc là tóc mũi tiêu và tóc bạc. Như các bạn đã biết thì những bệnh nhân ung thư có thể là những người lớn tuổi, những người đã trên 50 tuổi thì tóc họ đã chuyển màu rồi. Vì thế thì để phù hợp hơn với cái mái tóc của họ thì nên có những cái bộ tóc mà đã chuyển thành màu trắng là tóc mũi tiêu. Thì nếu các bạn có người thân nào có dự định hiện tóc hoặc là có muốn làm cái việc này để cho những người cùng lứa tuổi của mình những mắc bệnh ung thư thì các bạn có thể chia sẻ điều này đến với những người lớn hơn. Tiêu chuẩn thứ hai đó là tóc của bạn kể từ khi được cắt không lưu giữ quá 2 năm. Có nghĩa là khi các bạn từ cắt tóc hoặc đang cắt tóc thì các bạn phải cất vào hộp và lưu giữ ở một nơi thoáng mát nhưng mà không quá 2 năm kể từ khi các bạn gửi đến cho trung tâm ở thành phố Hồ Chí Minh. Và lưu ý thứ ba đó là tóc của bạn khi cắt để hiến phải được bỏ lại thanh trùng như thế này hoặc là tết lại trước khi cắt. Và BCNV sẽ không nhận những tóc các bạn đã salon hoặc là tại nhà mà tóc của bạn đã rơi vãi xuống sàn thành những cái đống lộn xộn thì BCNV sẽ không nhận những cái tóc như thế này. Và tiêu chuẩn thứ tư thì BCNV sẽ không nhận những cái tóc giả, tóc bằng nổi ở salon hoặc là tóc đã hư hỏng quá nặng. Ở một cái lưu ý rằng thì nếu mà tóc của bạn đã uốn dụi nhuộm quá hóa chất rất là nhiều lần và cái chất tóc của bạn rất là yếu
thì tóc của bạn có thể là sẽ được bán đi để mà duy trì cái chi phí quản lý, sản xuất cũng như là hoạt động của dự án. Thì trên đây là những cái tiêu chuẩn cơ bản mà bạn có thể là tham khảo khi mà quyết định hiến tóc. Thì nếu mà có bất cứ cái thắc mắc hoặc câu hỏi nào thì các bạn có thể là nhắn tin phía dưới cho mình, hoặc là liên hệ qua fanpage và website. Mình sẽ để dưới phần description để các bạn có cái nhìn tổng quan hơn nha. Và bây giờ sẽ là một cái thời khắc mà rất là hồi hộp và cũng đã mong chờ nhất cái video này. Mình cũng hồi hộp lắm. Đó là giây phút của mình cầm kéo để cắt tóc. Và trước khi đi cắt tóc tại tiệm hoặc là bạn cắt tóc tại nhà thì phải cố gắng vệ sạch nha và sấy khô tóc để bảo quản tóc được tốt hơn. Và nhớ tiếp chỉ khô ráo tóc là rất quan trọng nhé. Bạn phải dùng máy sấy chứ đừng để tóc khô tự nhiên. Rồi thì sau khi mình sẽ tóc khô xong thì mình sẽ chải tóc nhẹ nhàng để tóc mỏng hơn và đỡ đổ khi cắt. Chải nhẹ nhàng từ phần đầu tóc đến chân tóc luôn nhé. Và sau khi cắt tóc xong thì mình sẽ chia tóc thành hai nửa đều nhau để khi cắt thì nó sẽ đều hơn ấy. Ok, và sau khi chia tóc xong thì mình sẽ lấy thước dây của mình để đo từ chân tóc cho đến phần trên tóc sẽ là 30cm. Vì tóc mình có phần đuôi ấy, và tóc mình bị cắt layer nên nó sẽ không được đồng đều giữa các lọn ấy. Vì thế mình sẽ lấy lọn dài nhất để làm chuẩn, tại vì cái phần đó nó được nhiều nhất. Và lưu ý nha, nếu các bạn tóc đã uốn ở phần đuôi hoặc là đã uốn tóc thì các bạn chỉ cần lấy tay và kéo thẳng nhẹ ra và đó thôi, chứ các bạn không cần phải đi ép tóc hoặc là duỗi tóc lại bằng máy nha. Và mình sẽ lấy một sợi dây chun để cột ngay cái đúng giữa móc của mình đã đo. Và sau đó mình sẽ lấy thước dây để đo lại thêm một lần nữa cho chắc ăn. Và nếu các bạn không có chuẩn ấy, thì các bạn nên điều chỉnh sợi dây thun sao cho đúng 30cm hoặc là đúng cái độ dài của bạn. Và mình sẽ buộc bên còn lại nha. Và nhớ thì các bạn nhớ cắn hai bên sao cho đều nhau, để khi mà cắt các bạn không có muốn một bên tóc dài một bên tóc ngắn đâu nhỉ. Ok, ở phần cắt tóc này thì mình sẽ đeo kính vào để nhìn rõ hơn. Còn nếu sườn sát một cái là tóc đi tông luôn. Bây giờ là cái kéo để cắt tóc. Trời, thực ra đây là một lần đầu tiên mình cắt tóc ngắn, cũng là lần đầu tiên mình tự cầm kéo cắt tóc mà không phải tóc mãi, nên mình cũng sợ lắm ấy. Ok, cắt thôi. Ok, mình sẽ cắt đây. Vì các bạn có nghe tiếng tóc không? Mình thì nghe rất là rõ, tại vì nó ngay sát tay của mình luôn ấy. Thôi ơi, tiếng cái kéo cắt tóc nó nghe cũng khá là đã. Và cuối cùng một lọn tóc của mình đã ra đi. Trời ơi, ôi. Cắt bên còn lại nào. Khi cắt lần thứ hai thì mình cảm thấy không còn cho dư nữa, mình cứ thế mà cắt thôi. Thế là đã cắt xong hai lọn tóc này. Trời, cắt xong hai lọn tóc thì mình cảm thấy buồn cười thôi, mình chỉ muốn bật cười. Và đây, cái mái tóc ngắn của mình đã hiện rõ ra hơn bao giờ hết. Nhưng mà nó lộn xộn hơi vì có lọn ngắn lọn dài thì mình sẽ tỉa lại một chút. Hello. Mình cảm thấy là không đến nỗi nào quá tệ.
Mình nghĩ thì ở sau đang tóc sau của mình á, nó đã khá là nhạt nhở, tại vì mình cũng cắt cái tóc quá dày nên nó hơi bị lệch ấy. Này các bạn có thể nhìn thấy là cái tóc đấy nó có hơi bị lệch ở phía đằng sau, như thế này đó, nên mình nghĩ là cái tóc đằng sau mình sẽ bị lệch một chút ít. Thì khi nào mẹ mình về thì mình sẽ nhờ mẹ mình tỉa lại tóc ở đằng sau một chút. Là một chút cảm nghĩ sau khi mình cắt tóc thì mình nghĩ mình khá là dũng cảm khi mà cắt mái tóc này như thế này. Câu chuyện mà cái cắt tóc ngắn này á, thì vào khoảng năm lớp 11 ấy, thì lớp mình lớp cấp 3 ấy, thì các bạn lớp mình cắt rất là nhiều. Thì tại vì cái tóc ngắn cái đợt ấy đang rất là nổi, kiểu tóc thanh xuân ở phía Trung Quốc ấy, nên lớp mình cũng cắt rất là nhiều. Thì lúc đó mình cũng nghĩ chắc không bao giờ mình cắt tóc ngắn đâu, tại vì chắc mặt cái mặt mình nó không hề hợp với tóc ngắn bây giờ. Thì các bạn thấy, nếu mà bạn của mình thấy cái tóc này của mình chắc là nó vô bất ngờ, tại vì mình không hợp với tóc ngắn chút nào cả, nên mình nghĩ là mình sẽ không bao giờ cắt tóc ngắn. Nhưng mà bây giờ thì đây, lần đầu tiên mình cắt tóc ngắn, và lần đầu tiên mình cầm kéo ở nhà cắt tóc ngắn nha, đặc biệt hơn gấp 2 lần. Đây lúc trước nó gắn vào tóc mình như thế này, nhưng bây giờ nó đã trở nên tự do không bao giờ hết. Thì nói một cách nghiêm túc thì sau cắt tóc thì mình cảm thấy rất là thoải mái. Thứ nhất thì tại vì tất nhiên mình cắt tóc ngắn đi thì tất nhiên đâu mình đã thoải mái hơn lắm. Thì mình không biết là các bạn để tóc ngắn như thế nào, nhưng mà đấy là lần đầu tiên mình để tóc ngắn nên mình cảm thấy nó hơi chích vào cái cổ. Thì mình chắc chắn là khi gội đầu mình sẽ mất rất ít phút. Tại vì lúc trước khi mà mình còn để tóc dài ấy, thì kể cả khi thời gian mà mình gội đầu hoặc là khi mà mình sấy tóc ấy, thì nó mất khoảng 20 phút hơn để mình sấy cái mái tóc này cho khô. Và thứ hai thì mình cảm thấy là không tiện chút nào hết. Mặc dù tóc của mình cũng nuôi hơn 1 năm rồi, nhưng mà mình cũng cảm thấy nó không có phải là đáng buồn hay là có cảm giác là tiếc nuối khi phải cắt mái tóc dài đi. Thì tại vì cái tóc của mình nó không cắt để mà mình vứt vào sọt rác hay là rơi xuống sàn, mà tóc của mình đã đi một hành trình mới, nó sẽ đi một hành trình ý nghĩa hơn. Mình sẽ gửi tới mạng lưới ung thư Việt Nam để dành tặng cho những người bệnh nhân ung thư, và cái tóc này nó sẽ được tải làm những cái bộ tóc giả khác cho bệnh nhân ung thư. Thì mình cảm thấy không bao giờ tiếc cái việc mà cắt tóc ngay bây giờ, ngay lúc này, và mình nghĩ sau này mình cũng sẽ không bao giờ tiếc khi mình đã thử một lần trong đời cắt tóc ngắn. Còn cái thứ ba thì mình cảm thấy là cái thời gian qua của mình nó không phải là một cái thời gian quá là suôn sẻ. Mình gặp những cái điều nó không có được vui cho lắm, mà không được thuận lợi cho lắm, nên mà khi cắt mái tóc này đi thì mình nghĩ mình nên bắt đầu một hành trình mới. Mình sẽ từ bỏ những cái điều mình cảm thấy là nó đã gắn bó với mình một số thời gian rất là dài, và mình chưa bao giờ nghĩ mình cắt tóc ngắn, thì mình cũng chưa bao giờ nghĩ mình sẽ từ bỏ những cái điều đó. Thì bây giờ mình cảm giác là mình sẽ tiếp tục một hành trình mới. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu gói tóc của mình vào hộp để lưu giữ. Vì thành phố Hồ Chí Minh đang dịch nên mình sẽ cất cái hộp này để lúc nào mà mình vào thành phố Hồ Chí Minh được thì mình sẽ gửi đến trung tâm. Còn nếu mà bạn nào ở xa thì các bạn có thể gửi bằng bưu điện nhé. Thì mình đã chuẩn bị một cái túi đựng bông tẩy trang, mình sẽ bỏ tóc vào đó, một cái hộp giấy và một tấm thiệp mình tự làm. Và các bạn lưu ý rằng thì trong thời gian này, vì thành phố Hồ Chí Minh phải giãn cách nên trung tâm vẫn chưa mở cửa lại, thì các bạn hãy đợi thông báo ở trên fanpage. Khi nào trung tâm mở lại thì chúng ta có thể gửi bằng bưu điện hoặc đem tới cơ sở để gửi nhé. Và cảm ơn các bạn đã xem hết cái video này cũng như là những lời tâm sự của mình. Sẽ hy vọng rằng cái video này sẽ truyền cho các bạn một chút ít động lực cũng như là cảm hứng để làm một điều gì đó có ý nghĩa trong năm nay hoặc là trong những năm sắp tới. Thì mình hy vọng rằng các bạn sẽ có một những cái tháng cuối năm thật là suôn sẻ, thật là vui vẻ, thật là hạnh phúc, và bắt đầu một hành trình mới ở năm sau thật là nhiều niềm tin hơn.